Lạy Chúa, ngày đầu năm mới, chúng con quây quần bên nhau lúc này để chung tiếng dâng lời tạ ơn Chúa. Một năm đã qua, với bao nhiêu hồng ân Chúa tuôn đổ trên con, trên gia đình con, trên cộng đoàn, trên đất nước Việt Nam thân yêu. Giờ đây, một năm mới lại đến. Ngày qua tháng lại, năm này nối tiếp năm kia. Cuộc đời con là một chuỗi hồng ân của Chúa. Thời gian Chúa ban là thời gian của tình yêu. Chúng con hết lòng cảm tạ Chúa. Tạ ơn Chúa, và con cũng xin tạ lỗi với Chúa. Vì một năm trôi qua, bên cạnh những hồng ân Chúa ban, thì con cũng đã lỗi phạm đến Chúa và đến anh chị em con. Nhiều lúc, con như người con hoang đàng, dứt bỏ tình yêu thương của Chúa, của mọi người xung quanh, để ra đi tìm thú vui cho riêng mình, mặc cho Chúa, cho mọi người mong ngóng con trở về. Hoặc cũng lắm lúc, con như người anh cả, sống với Chúa nhưng không phải với tâm tình của người con, mà là như một người làm công. Con khép kín lòng mình, không đoái hoài nhìn đến người xung quanh con. Có khi họ chỉ cần một tấm áo để che thân, một miếng bánh để lót dạ, hoặc một ánh mắt cảm thông, một nụ cười khích lệ. Trước thềm năm mới, con hết lòng vui sướng. Nhưng lạy Chúa, chắc chắn Chúa cũng nhìn thấu suốt cả những lo lắng của con nữa. Một năm mới mở ra cũng là năm với nhiều vất vả mới, khó khăn mới, gian khổ mới, âu lo mới. Tất cả đang chờ đợi con. Cuộc sống hàng ngày càng khó khăn phức tạp, đặt ra cho con bao nỗi ưu tư lo lắng về cuộc sống ngày mai. Lạy Chúa, con tin Chúa là cha của con. Chúa là cha đầy quyền năng và yêu thương. Chúa luôn quan phòng, ban cho con những gì cần thiết cho cuộc sống. Con xin phó thác cho Chúa bản thân con, gia đình con, quê hương con. Xin Chúa ban bình an cho chúng con, bình an bên ngoài và nhất là bình an nội tâm. Con xin dâng lên Chúa cuộc sống con. Xin Chúa luôn ở bên con và nâng đỡ con. Con sẽ cố gắng chu toàn bổn phận hằng ngày để cuộc đời mỗi ngày một thêm tốt đẹp hơn. Nhưng trước hết, xin dạy con biết tìm kiếm nước Chúa. Xin Chúa chúc lành cho chúng con. Amen. Đất trời quyền nắng ngút càn khôn, vũ trụ muôn loài bàn tay Chúa tạo ta. Ân tình ai muôn thuở tràn nước dương gian, hương trầm lan lan tỏa
phụng thờ suy tôn. Thank you.